tục chương trình đọc lại sấm thi. Xin trân trọng giới thiệu bài Giếng Làng Mỹ Hội Đông, Long Xuyên. Bài này Đức Thầy viết tại Mỹ Hội Đông ngày 22 tháng Giêng năm Canh Thìn. Nam mô A Di Đà Phật. Canh niên trỗi bước thừa nhàn, để chân đến giếng sớm làng hội đông. Về thì non già luôn ơi ước mong, cảm tình lê thứ tuôn rồng lụy châu. Lời thăm cùng khắp mi đâu đâu, hương thôn bốn ai đào lo âu mối ở diền. Tu là tu Phật tu tiên, tu cho rõ biết chữ hiền ra sao. Mùa xuân chưa có mưa vào, cũng như đạo hành sắc màu chưa thanh. Sớm chiều phủi sạch nghe lời danh, tầm nơi chánh giác cõi thanh đặng về. Hỡi ôi thấy chúng bất mê, đạo màu siêu diệt tập đề là đây. Tinh thần hiệp giang nghi ngút mây, dẹt cho rõ mặt tớ thầy hạ quân. Lòng thương ba tánh đòi cơn, dầu ai mua quán chắc hờn mặc ai. Chuông linh dục thúc bên tai, chúc cầu thanh trì thời lai sớm làng. Hiệp chung một cuộc chi lan, rồng đà lỗ bóng đa vàng biết nhau. Lọc lừa hiểu đặng gian thao, đem thần mua lấy mặn đào thiên nhiên. Duyên lành rõ được khôn điên, chẳng qua kiếp trước thiện duyên hữu phần. Làm sao khỏi chúng mê tân, đào nguyên dạng lượng tỏ phân kinh sùng. Thanh nhân ghi sách trung dung, hiền nhân thức tỉnh biết dòng người ngay. Hội thanh hiệp mặt vui dày, gắn công cô chí lòng này chẳng vinh qua dường thể cúc mai. Cuối mùa tàn rồi lâu dài đằng đâu, Thích Ca đạo dị quyền sâu ra
ngạch tìm xem được một bầu linh quang. Mãng còn tư lự tình tan, thuyền từ tới bến thanh nhàn bớ dân. Qua công chi thiện cầm cân, công bình thường phạt thứ dân nào tường. Xâm dậy chiếc nhãn xâm thương, nhỏ dân cảm kính hiền lương của người. Xe xua nói cười cười, cao sâu lý diệu vàng mười khó mua. Trần huy gian thiếu trái chi chua, bây giờ trái ngọt không mua bờ mình. Tới đây càng lẽ phân minh, quyết đem chân lý đặng gìn Phật gia. Tài sơ trí xuyển nôm nam, mặc tình chê ghé phận ta ta tường. Thoáng qua mùi diệu phô trương, kiểu dân mạo tình trong trường mộng xuân. Kéo sơn đâu cật liền lưng, thấy trong bà tánh nửa mừng nửa lo. Mừng hay là mừng việc hay ho, lo là lo việc ốc sò trải qua. Tình tâm mừng lấy thì ca, giác dần hướng thiện chánh tà phân minh. Rèn lòng giữ và sắc đinh, đừng phải đừng lật thân mình thành thơi. Biển trần lao lý dịu dơi, khổ tâm chắc lưỡi chiều mới ngỡ phủi rồi. Nhìn xem tâm nào bồi hồi, sợ gì đã lầu khóa mồi dinh gian. Chừng nào kim phụng hòa loan, đồng tay vô lự mới an sự đời. Thừa dân sắc lệnh của trời, cùng ông Phật tổ giáo đời khuyên dân. Bấy lâu chẳng cam mi ô ngân, bây giờ hiệp mặt phong trần xa dân. Dập dồi gió kép mi mưa đơn, đau thương gì bởi nghĩa ơn chẳng tròn. Bài ra thiên lý héo giòn, giấu trong tim ốc lòng son chẳng đành. Trải qua một lúc
soi sành, trung ương hòa hiệp mơ đành lòng đây. Hoàng cầu trái đất chuyển xây, gớm ghê cho chúng phở thay muôn ngàn. Ngày nay đạo đức chẳng màng, rồi sao dẫu có tiền ngàn khó mua. Biển sông lặn lội hơn thua, tự thân tạo lấy mà mua cái sầu. Phật nhân tạo quá một bầu, kẻ thành người trượt mới hầu khác nhau. Thân này xa quán cần lao, miễn cho ba tánh được mau an nhàn. Ngủ chẳng quy phục hơn đàn mới yên. Bao la cảnh Phật cõi tiên, tòng mai liễu trúc hữu duyên khoe màu. Ngộ quy nọ phùng lao sao vui mừng. Giang dày sấm nổ chuyển luân, kiện tiên lộ vẻ vui mừng cha con. Bấy lâu nghỉ nọ tiêu mòn, ngày nay hiệp mặt hết còn thở than. Các nơi liệt quốc chư bang, chúc cầu bình trị trướng loan xâm dày. Bây giờ làm việc ta tay, ngày sau bị khốn tội rày điêu hoa. Biết không tìm kiếm mê ma, một câu lục từ nhà nhà bình an. Xa xôi đường xá dầm tràn, khó bề lui tới rồi nhàn lao lung. Lo bề cúc nhục cội thung, nghe lời thầy dạy việc chung của đời. Bút nghiêng tạm gác đỡ thời, chúc cho ba tánh xét đời biết ta. Nam mô A Di Đà Phật.